Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Nối tiếp series review các nhân vật trong mục Thần Ký. Hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu về quốc sư Duyên Khang các bạn nhé. Liệu thân phận thật sự của ông bí ẩn ra sao? Lý do nào khiến quốc sư được cả tần mục và thiếu niên tổ sư tán thưởng như vậy? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Trước khi bắt đầu, hãy ấn like và đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để mình có động lực ra thêm nhiều video hấp dẫn nha. Có thể các bạn chưa biết, quốc sư tên thật là Giang Bạch Khuê, ông sinh ra trong một thời đại đen tối, nơi quyền lực thần linh bao trùm, bóp nghẹt từng hơi thở của nhân loại. Các tông phái núp bóng thần ý, thao túng vận mệnh quốc gia, biến con người thành những con rối trong ván cờ quyền lực của chúng. Xa xưa, thiên đình đã hủy diệt triều đại khai hoàng, phong tỏa thế giới, dựng nên một lồng giam khổng lồ, giam hãm nhân loại như cầm thú. Cứ mỗi khi thần linh không vừa ý, tai ương lại giáng xuống. Thiên tai, dịch bệnh hoành hành, kèm theo đó là những yêu cầu hiến tế tàn độc, không chỉ gia súc, lương thực mà còn cả mạng người. Để xoa dịu cơn thịnh nộ của thần, các tông phái sẵn sàng dâng hiến sinh mạng đồng loại, đẩy muôn dân vào vực sâu tuyệt vọng. Bị chặt đứt thần kiều, nhân loại trở nên yếu đuối, bất lực. Mọi bí kíp tu luyện, công pháp đều nằm gọn trong tay tông phái, khiến người thường càng khó vươn lên. Giữa cảnh đất trời không khác gì một chuồng nuôi thú ấy, tại huyện Đê Giang nhỏ bé của tiểu quốc Duyên Khang, một đứa trẻ đã ra đời, cha mẹ đặt tên cho hắn là Giang Bạch Khuê. Lớn lên trong loạn lạc, chứng kiến tận mắt nỗi thống khổ và uất hận của muôn dân, trái tim Giang Bạch Khuê nung nấu một khát vọng cháy bỏng, đó là thay đổi thế gian. Định mệnh mỉm cười khi hắn tình cờ có được một bức tranh khắc họa một bóng người cầm kiếm quay lưng đầy bí ẩn. Hắn tham ngộ kiếm ý ẩn trong tranh, đem kiếm pháp tu luyện tới cực hạn. Không những thế, còn sáng tạo ra thêm 3 chiêu kiếm thức cơ sở, bước đầu tiên phá vỡ những quy tắc cổ hủ, chính thức đi lên con đường cải cách. Trên hành trình trưởng thành, Giang Bạch Khuê gặp gỡ Duyên Phong Đế, vị hoàng đế hùng tài vĩ lược của nước Duyên Khang, người cũng mang trong mình hoài bão lớn lao về việc chấn hưng Giang Sơn. Hai tâm hồn đồng điệu gặp gỡ và từ đó một cuộc cải cách vĩ đại bắt đầu. Duyên Khang dần thoát khỏi sự kìm kẹp của các tông phái, thậm chí còn đủ sức áp chế chúng nhờ những thay đổi táo bạo về bộ máy, pháp chế và lý niệm. Các tông phái từ một thời thống trị giờ đây đối mặt với hai lựa chọn, hoặc là đầu hàng, các giáo chủ, trưởng lão ra làm quan triều đình, đệ tử gia nhập quân đội, hoặc là bị quân đội Duyên Khang san phẳng. Mỗi khi một tông phái sụp đổ, quốc sư Giang Bạch Khuê đều yêu cầu họ giao nộp tất cả công pháp, bí tịch, nhưng thay vì chiếm làm của riêng, ông lại đưa chúng vào thư viện, mở cửa cho mọi người, mọi nhà tự do tiếp cận, không còn bí pháp bất truyền, thần thông đạo pháp giờ đây thuộc về tất cả mọi người. Ông còn cho xây dựng hệ thống trường học, từ tiểu học đến thái học, chiêu mộ hiền tài khắp nơi với một niềm tin mãnh liệt, thần vì muôn dân sử dụng. Đây là giáo lý kinh điển trong Đại Dục Thiên Ma Kinh của Thiên Ma giáo, nơi Giang Bạch Khuê từng được thiếu niên tổ sư Thiên Ma giáo chỉ điểm. Vị tổ sư này không chỉ là người thầy mà còn là đạo hữu, kim chỉ nam trên con đường của Giang Bạch Khuê. Thậm chí còn đích thân viết thư tiến cử ông đến đạo môn để tham ngộ giáo lý, học đạo kiếm, Như Lai Đại Thừa Kinh. Dưới sự lãnh đạo của Duyên Phong Đế và quốc sư Giang Bạch Khuê, Duyên Khang phát triển rực rỡ, nhưng đâu đó mầm mống phản loạn vẫn âm ỉ. Một số môn phái bề ngoài cam chịu, nhưng bên trong lại ngấm ngầm chống đối, giao nộp công pháp giả mạo, thiếu sót. Quốc sư biết rõ điều đó, ông cũng hiểu rằng ngay cả những công pháp hoàn chỉnh của các môn phái này cũng không thể giúp nhân loại tiến xa hơn trên con đường tu luyện, bởi thân kiêu của mỗi người đã bị chặt đứt. Ánh mắt ông hướng về Đại Khư, một góc của nguyên giới, nơi lưu giữ lịch sử hàng triệu năm của các thời đại, từ Khai Hoàng đến Long Hán, chứa đựng vô vàn bí mật có thể cứu rỗi nhân loại. Ông dẫn quân tiến vào Đại Khư huyền bí, nhưng bị Cửu lão ngăn cản. Khi Viêm Tinh Tinh lái thuyền Thái Dương đến, quốc sư biết khó mà lui. Trên đường trở về, ông bị 3 cường giả bí ẩn vây công. Dù đẩy lùi được chúng, quốc sư vẫn bị thương. Tuy được tiểu độc vương Phụ Nguyên Thanh, đệ tử của dược sư ra sức chữa trị, ông vẫn tương kế tự kế, tung tin mình bị trọng thương. Đây chính là cơ hội vàng cho các môn phái phản loạn, chúng nổi dậy khắp nơi, cướp bóc, giết người, gây ra cảnh chiến loạn kinh hoàng. Quốc sư vẫn im lặng, âm thầm răng lưới, chờ đợi thời cơ tóm gọn tất cả. Ngay cả đạo môn và đại lôi âm tự cũng không thể ngồi yên, họ cử người ngăn cửa Thái học viện, buộc quốc sư phải nhận lỗi với trời, nhưng bị Tần Mục và Tư Vân Hương đẩy lui. Không lâu sau, quốc sư đích thân dẫn quân dẹp loạn. Trên đường đi, ông liên tục bị địch tập kích. Dưới sự giúp đỡ của Thiên Ma giáo, quốc sư một mình đại chiến 20 vị giáo chủ, san phẳng 800 dặm dãy núi, đến nỗi kinh động cả lão Như Lai. Lão cùng các chư Phật của Đại Lôi âm tự phải khiêng cả núi Tu Di đến giảng hòa mới cứu được những cao thủ còn sót lại. Sau trận chiến long trời lở đất ấy, Duyên Khang hoàn toàn dẹp bỏ loạn đảng, thống nhất Giang Sơn. Có thể nói, công lao của quốc sư quá lớn, đến nỗi Duyên Phong Đế không biết ban thưởng thế nào cho xứng đáng. Vàng bạc thì quá tầm thường, chức tước thì trừ nhường ngôi ra, không còn gì để thăng nữa. Tần Mục hiến kế Duyên Phong Đế ban thưởng mỹ nữ. Cuối cùng, quốc sư chọn một người không quá nổi bật làm thê tử, cùng nàng du sơn ngoạn thủy, tận hưởng cuộc sống nhân gian bình dị sau bao sóng gió. Đó cũng là cái kết happy ending cho nhân vật này phải không các bạn? Như vậy, trên đây là một số thông tin về quốc sư Duyên Khang mà mình tổng hợp được. Nhân vật này còn rất nhiều thứ hay ho để khai thác. Các bạn nhớ ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Nếu muốn mình review về nhân vật nào thì comment phía dưới cho mình biết với nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.